Việt Nguyễn mến chào cô chú cùng anh chị em. Hai con dao mà mình đang cắt ở đây á, lúc đầu là nó rỉ sét hết trơn luôn à, không có cắt được luôn á. Mà bây giờ cắt tới đâu là nó ngót ngót hết tới đó luôn, bén ghê chưa. Lúc đầu cứ ngỡ là phải bỏ đi á, không có xài được luôn. Ở đây là hai em này nè, nó bị rỉ sét hết trơn à. Mình cắt á, nó cuộn, nó lục hết trơn, không có cắt gì được hết. Hôm nay Việt Nguyễn sẽ chia sẻ 5 cách mài dao. Anh chị em mình thấy cách nào thuận tiện á, thì mình sẽ thực hiện theo. Dao kéo rất là bén. Để mình lấy hai cái bài dao này ra, mình cắt thử mấy trái tắc cho anh chị em mình xem nha. Bả lục kinh hồn chưa? Cắt mà không đứt luôn á. Mà những cái dụng cụ trong nhà bếp khi nó lục như vậy á, mình cắt cái thực phẩm á, nó làm mình khó chịu. Rồi mình làm cái món ăn nó trầy trật, nhìn nó cũng không có hấp dẫn nữa. Bây giờ trước tiên mình làm bén á, thì mình sẽ loại bỏ hết những cái phần rỉ sét ở bên ngoài. Mình sẽ dùng một cái tờ giấy đặt con dao lên. Bước tiếp theo, mình sẽ sử dụng một ít muối, mình rắc lên cái phần con dao. Muối nó sẽ loại bỏ những cái phần rỉ sét và nó làm bén cái con dao rất là cấp tốc. Giờ mình sẽ cho vô thêm một ít cái bột baking soda. Khi mình cho bột baking soda vô, nó sẽ làm mềm những cái vết rỉ sét. Cái con dao này nó bị rỉ sét nhiều quá, nên mình sẽ rắc muối và bột baking soda hơi nhiều một chút. Giờ mình sẽ lật cái con dao lại và tiếp tục mình cũng cho muối và bột baking soda vô. Mình phải phủ muối và bột baking soda hai bên cái mặt con dao hết nha, để nó loại bỏ hết những cái phần rỉ sét cho nó nhanh. Giờ mình sẽ gấp cái phần giấy này lại. Mình gói chứ, mình gói mới đúng, mình gói cho kỹ cái phần con dao này lại. Và tiếp theo, cái con dao kế bên mình cũng làm y như vậy nha. Để loại bỏ được cái phần rỉ sét cho nó nhanh á, thì anh chị em mình sẽ sử dụng giấm. Mình sẽ chế giấm lên cái tờ giấy. Cái tờ giấy này nó sẽ phủ hết cái phần bột baking soda và giấm á. Khi giấm nó gặp bột baking soda, nó sẽ tạo phản ứng hóa học và nó sẽ sôi lên, nó sôi một chút à. Giờ mình sẽ ngâm hai con dao này trong nước muối và giấm bột baking soda khoảng 15 phút. Nó sẽ loại bỏ hết những cái phần rỉ sét rất là hiệu quả. Hai con dao ở đây mình ngâm trong nước muối và giấm bột baking soda được 15 phút rồi. Giờ mình sẽ lấy cái miếng giấy mà mình phủ bên ngoài á, mình chùi cái con dao. Mình chùi đến đâu là những cái phần rỉ sét của con dao á, nó bung ra hết luôn. Anh chị mình thấy không? Con dao bây giờ á, nó đang ra một cái màu đen xì xì luôn, rất là dơ. Khi mà mình chùi con dao á, mình cũng lấy cái phần nước ở bên dưới cái khay nè, mình phủ lên cái con dao, mình chùi nha. Cái phần nước ở trong cái khay này, anh chị em mình đừng có bỏ. Cái nước mà nó có giấm và muối á, khi mình mài dao, nó sẽ tăng thêm cái độ sắc bén, nên mình sẽ giữ lại, cho đến khi mình mài dao bén rồi, thì mình sẽ bỏ nó sau. Mình chịu khó mình chùi một chút xíu, là con dao mình nó sẽ sáng mới. Cái con dao đen nó quá chừng là dơ. Mình lấy cái miếng cước xanh nè, mình chùi sơ qua để cho nó sạch luôn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ 5 cách mài dao. Anh chị em mình thấy cái cách nào thuận tiện trong gia đình đó thì mình sẽ thực hiện theo. Cách thứ nhất, mình sẽ sử dụng một cái dĩa hoặc một cái tô cũng được, nhưng mà mình phải lấy cái phần nước ở trong cái khay á, chà lên cái phần dĩa nha. Rồi bây giờ mình sẽ liếc cái con dao. Mình liếc con dao mà mình kết hợp với cái nước muối và giấm này nè, con dao rất là bén. Mới liếc sơ có mấy đường gươm thôi. Để mình lấy trái tắc ra mình cắt, anh chị em mình xem, bén hơn lúc đầu rất là nhiều luôn nha. Lúc đầu cắt trái tắc trầy trật luôn, bây giờ cắt trên tay mà cũng bén ngót. Nếu mà mình áp dụng cho cái cách thứ nhất này á, thì mình sẽ liếc thêm con dao ở trên cái dĩa này một chút nữa, thì nó sẽ tăng cái độ bén nhiều hơn. Do video tới 5 cách mài dao nên mình sẽ rút ngắn lại. Và bây giờ là đến cách thứ hai. Cách thứ hai, mình sẽ sử dụng giấy nhám.
Mình chỉ cần sử dụng nửa tờ giấy nhám thôi. Cái tờ giấy nhám này mình mua 2.000, mình cắt ra một nửa như vậy là mình xài có 1.000 thôi. 1.000 tiền Việt Nam là không mua được cục kẹo luôn nha, rất là rẻ. Giờ mình sẽ lấy con dao, mình sẽ mài trên cái tờ giấy nhám này. Nếu mà ở nhà mình có sẵn giấy nhám á, thì mình sẽ lấy giấy nhám mình sử dụng, còn không có thì mình sẽ làm cách khác. Có nhiều bạn nói chia sẻ mài dao mài kéo mà còn phải đi mua giấy nhám nữa, tốn tiền. Cũng như lúc đầu Việt Nguyễn cũng có nói là mình thấy cái cách nào thuận tiện thì mình sẽ áp dụng theo, cũng không nhất thiết là mình phải cần giấy nhám nha, vì nó có đến 5 cách để mình mài dao lận. Mình mài mới có một chút xíu thôi mà bây giờ nó đã rất là bén rồi đó. Trong hai con dao này là cuồn nhất luôn á, mà bây giờ mình thấy nó bén rồi. Coi có độ sắc bén nó như thế nào. Bén ghê chưa? Ý là Việt Nguyễn mới mài có một chút xíu thôi á, mà nó đã bén như vậy rồi. Nếu mà cái cách thứ hai này mình sử dụng tờ giấy nhám á, mình muốn nó bén hơn nữa thì mình sẽ mài lâu hơn một chút. Cái trái tắc mình cắt xong, mình chùi lên cái con dao để nó loại bỏ bớt cái phần rỉ sét. Mình đừng có vứt đi phí. Và bây giờ đến cách thứ ba. Cách thứ ba mình sẽ sử dụng một con dao khác, và mình lấy con dao á, mình liếc lên trên cái sống lưng con dao này. Cách này nó cũng sẽ rất là bén. Lý do là nó có thêm một cái nước muối và giấm bột baking soda nè. Nó sẽ ma sát vô cái con dao, nó làm con dao của mình rất là bén. Bây giờ con dao nó đã tăng tốc cái bén lên rất là cao. Anh chị mình thấy cái trái tắc bây giờ mình cắt rất là nhẹ nhàng. Cắt ở đâu ngót ngót thôi đó. Tiếp đến là cách thứ tư. Cách thứ tư mình sẽ mài dao bằng cái miếng cước nhôm. Anh chị mình sẽ lấy con dao để vào trong cái khay nước này luôn. Và mình sẽ lấy một cái miếng cước nhôm nè. Mình sẽ chà trên cái mép của con dao. Như lúc đầu Việt Nguyễn có nói á, là cái nước giấm, muối và bột baking soda nó có một cái độ ma sát cho cái phần sắt. Khi mình lấy cái miếng cước nhôm kết hợp với cái nước này á, mình chùi cái lưỡi dao của mình nó rất là sắc bén. Bây giờ con dao nó đã vượt qua một tầm cao mới rồi, bén ngót luôn, bảo đảm là rất bén. Cái bà cốc là bảo đảm rất cứng luôn. Mình sẽ gọt cái vỏ nè. Anh chị mình thấy bén ghê chưa? Khác một trời một vực so với lúc đầu luôn. Trái cốc nó già, cái hộp nó cứng luôn, mà con dao nó đẩy đi ngọt ư luôn. Bây giờ là 4 cách mài dao rồi. Anh chị mình xem video thấy cái cách nào mình thích á, thì cho Việt Nguyễn biết với nha, bằng cách là mình sẽ bình luận bên dưới. Và bây giờ là đến cách thứ 5. Cách thứ 5 thì mình sẽ dùng cái cục đá mài dao. Mình cũng lấy cái phần nước ở bên dưới này, mình cho lên trên cái cục đá nha. Và bây giờ mình sẽ mài cái con dao. Với cái cách này á, thì mình mài con dao nó bén, mà nó bén rất là lâu. Nhưng mà có một số chị em phụ nữ á, thì khi mình mài dao bằng cục đá nó sẽ gặp cái khó là mình không có quen cái thao tác. Mình sẽ áp sát cái lưỡi dao vô trong cái cục đá, và mình sẽ lấy hai cái ngón tay á, mình đẩy cái con dao. Mình mài cái động tác này cỡ khoảng một chút xíu là con dao nó sẽ bén, và cái phần lưỡi dao á, nó cũng sẽ sáng mới. Đã trải qua 5 giai đoạn rồi, hai con dao bây giờ nó sẽ rất là bén, bén ngót luôn á. Trái cốc nè, cắt đến đâu đi ngọt tới đó luôn. Cái bà dao đen này á thì bao qua tới mấy thao tác lận rồi nó sẽ bén hơn. Còn cái dao trắng này để mình sẽ cắt tiếp cho anh chị mình xem nha. Chỉ mài bằng cái giấy nhám thôi mà nó bén ngót luôn nè. Trái tắc bây giờ để trên tay, cắt ngọt luôn. Dao đen, dao trắng gì cũng đều bén hết, con nào cũng bén. Khi mình mài con dao xong, mình để bên ngoài, cái phần sắt nó hay bị oxy hóa lắm. Mình sẽ lấy một ít dầu ăn nè, mình sẽ chùi ở bên ngoài con dao. Mình làm cái cách này á là con dao nó sẽ không có bị rỉ sét đâu nha. Lúc nào con dao của mình nó cũng sáng bóng và nó mới, sạch sẽ, không có bị dơ. Và video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ 5 cách mài dao. Anh chị em mình thích nhất cách nào nè, cho Việt Nguyễn biết với nha. Còn video hôm nay đến đây cũng tạm kết thúc.
Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Nhật Nguyễn xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.